ngoài cái nhé. Cái gì ạ? Bộ chế hòa khí này đã không còn sử dụng, mình sẽ thêm một bộ chế hòa khí mới.
Anh xem của anh em sửa không? Anh xem thì em sơ sửa lỗi đấy. Sửa vào đấy. Nói vừa đi thử một vòng đấy, muốn đi thử không? Ôi em sửa đi thử vậy. Vừa đây mà nó cho anh cả cái công tắc tắt bật để cho nó tiện anh ạ. Thay chế thôi đấy, thay cu rồi thay bình Thế bao nhiêu anh của anh em sửa